Bảo tàng lịch sử quân sự Việt Nam xin thông báo hiện nay khách tham quan đang rất đông, đề nghị quý khách tự bảo quản đồ đạc tài sản cá nhân cẩn thận. Tôi xin nhắc lại, hiện nay khách tham quan đang rất đông, đề nghị quý khách tự bảo quản đồ đạc tài sản cá nhân cẩn thận. Gặp Bixi nữa. Hiện tại khách tham quan đang rất đông, đề nghị quý khách tự bảo quản đồ đạc tài sản. Trọng cảm ơn. Sẽ tặng mấy truyền thống này lắm chứ có.